Có một khả năng trải nghiệm 3 phút cuối đời của người đã khuất. Nhờ kỹ năng này, tôi đã phá được không ít vụ án hóc búa. Nào ngờ khi lần đầu tiên nhận nhiệm vụ ở khu Tân Hiệp, trong ký ức cuối cùng của người chết, tôi lại nhìn thấy chính khuôn mặt mình rời khỏi ký ức. Tôi vội hỏi đồng nghiệp mới, xác này được đưa đến khi nào? Báo án nửa tiếng trước. 10 phút trước mới chuyển đến. Có vấn đề gì sao? Trước đó các người không gọi bác sĩ pháp y đến à? Lúc này đồ đệ của Bùi Niên là Tống Hà tiếp lời. Có người tới rồi. Lúc phát hiện, nạn nhân đang treo lơ lửng trong ký túc xá. Theo ước tính, đã bị treo khoảng 3 đến 6 tiếng đồng hồ. Bạn có biết tôi nhìn thấy gì trong ký ức không? Tôi nhìn thấy chính khuôn mặt mình. Bạn có biết điều này có nghĩa gì không? Tống Hà do dự vài giây. Có nghĩa là anh là hung thủ. Câu trả lời của Tống Hà khiến tôi nhất thời không biết nói gì. May mà Bùi Niên vẫn đáng tin cậy. Điều này có nghĩa là về mặt sinh lý. Người này mới chết cách đây 3 phút, không thể nào. Từ lúc nhận án đến giờ, đã tròn 30 phút. Sếp ơi, tôi thề. Cô gái này chưa hề động đậy. Một người sống bị treo như vậy, làm sao có thể không động đậy chứ? Có thể là bị kiểm soát bằng thuốc, hoặc là phương pháp khác. Những thủ pháp như thế này xuất hiện trong các vụ án quốc tế lớn, đều khiến người ta cảm thấy khó tin. Huống chi, đây là xảy ra trong ký túc xá 4 người. Tại sao các người lại đưa người đến chỗ tôi? Tại sao không đưa đến chỗ bác sĩ pháp y? Theo quy trình, chỉ những vụ án treo chưa rõ nguyên nhân, hoặc các vụ án tâm linh mới được chuyển thẳng đến tôi. Vậy họ rốt cuộc đã phát hiện gì mà trực tiếp đưa cô gái trẻ đến chỗ tôi? Bùi Niên trực tiếp đưa qua mấy tờ giấy. Đây là tình trạng của nạn nhân và một phần manh mối, lời khai khi chúng tôi đến nơi. Tờ giấy đầu tiên là ảnh hiện trường vụ án được nạn nhân giúp đỡ. Tứ chi của cô gái xuyên qua nút thắt dây treo từ trần nhà, tạo thành hình chữ đại. Khuôn mặt cô ấy thư thái, đầu môi còn mang theo nụ cười. Hình thứ hai là một bức tường. Trên bức tường trắng có rất nhiều vết xước lộn xộn. Tôi nhìn một lúc, mới miễn cưỡng nhận ra một chữ từ những vết xước. Cao, cậu có thể nhận ra chữ này. Bùi Niên ngẩn ra một chút, rồi tiếp tục nói. Chúng tôi đã thăm hỏi vài người. Dựa trên lời khai của họ mới suy đoán ra chữ này. Chữ này có liên quan gì đến vụ án không? Có, Tống Hà tiếp lời Bùi Niên. Nhưng điều này không quan trọng. Chúng tôi phát hiện một việc từ dấu vết hiện trường. Nạn nhân tự nguyện chui qua nút dây để chờ chết. Nhưng nếu muốn tự tử, tại sao lại để lại những vết xước trên tường? Nếu giữa chừng hối hận, tại sao không trực tiếp kêu cứu? Làm thừa thãi, để lại vết xước làm gì? Điều quan trọng nhất là Tống Hà chỉ vào những ghi chép về vết xước trên tường. Theo lời khai, nạn nhân có mối quan hệ tốt với bạn cùng phòng. Chỉ có một điều bất thường. Nạn nhân từng giết một con chó. Vì đã nói với nhiều người rằng cô nghe thấy tiếng chó sủa xung quanh, thường xuyên nói gì đó về chó đến báo thù. Cho nên, tất cả những điều này nên thuộc bộ phận đặc biệt điều tra. Không phải chúng ta. Đây là vụ án tâm linh huyền bí. Nghe những suy luận tuyệt vời này, tôi không nhịn được mà vỗ tay. Logic lộn xộn, toàn nói bậy, không có bằng chứng, toàn dựa vào trí tưởng tượng. Bùi Niên đúng là dạy ra một đồ đệ giỏi. Trước sắc mặt tái mét của Bùi Niên, tôi trả lại tập tài liệu. Mang xác đi thôi. Trên người nạn nhân không có âm khí, là án dương gian. Bùi Niên gây rối, vẻ mặt như đã đoán trước, vẫn không quên bào chữa cho Tống Hà. Cậu nhóc mới biết đến bộ phận này. Mấy ngày nay xem quá nhiều hồ sơ, bị lạc lối chút. Những việc trước tôi sẽ báo cáo trung thực, đợi kết án rồi sẽ xử lý cùng lúc. Đó là việc của các người, miễn đừng làm phiền tôi là được. Tưởng rằng sau vụ án đó sẽ có một thời gian không gặp Bùi Mẫn. Nào ngờ chiều hôm đó, cô ấy xuất hiện ở cửa văn phòng tôi với lệnh điều động. Tống Hà bị giữ lại kiểm điểm. Phía trên xin điều anh hỗ trợ cùng điều tra. Tôi không nuôi kẻ ác. Cho dù tôi có đi cũng vô ích. Huống chi các người không thiếu người chứ. Nhân sự của chúng tôi đủ mà. Nhưng, bạn chắc chắn vụ án kia thật sự là Dương Kiến An sao? Ý bạn là gì? Trong lần điều tra mới nhất, chúng tôi phát hiện một manh mối. Bùi Niên mở video ra hiệu tôi xem trước. Bạn phát hiện Phương Châu bất thường từ khi nào? Khoảng 1 tháng trước. Cô ấy nói bị ma ám. Hỏi tôi có biết thầy pháp nào giỏi không? Mà nói với cô gái trẻ. Thật là khó tin. Lúc đó tôi đã nói với cô ấy, phải tin khoa học. Chúng ta đều là sinh viên đại học rồi, sao còn mê tín dị đoan? Vậy tại sao cô ấy đột nhiên nói bị ma ám? Cô gái trẻ như nhớ ra gì đó.
trên mặt lộ vẻ cứng nhắc. Trước đó cô ấy có bạn trai. Bạn trai có nuôi một con chó hơn 10 năm. Cô ấy không hiểu sao nổi điên. Cứ nói bạn trai yêu chó hơn yêu cô ấy. Nhân lúc bạn trai không để ý, đưa chó về ký túc xá giết chết. Cô ấy, hai bạn cùng phòng về thấy vậy sợ đến ngất xỉu. Sau đó thì sao? Sau đó bạn trai chia tay cô ấy. Cô ấy vẫn không chịu. Đêm khuya khoác da chó cầu xin quay lại. Nói gì mà sẵn sàng làm chó của anh ấy. Lúc đó có nhiều người đứng xem lắm. Cô gái trẻ lấy điện thoại ra, cho anh xem video lúc đó. Tóm lại từ sau đó, tôi thường nghe cô ấy nói trong ký túc có tiếng chó sủa. Lại còn nói có chó đi theo cô ấy gì đó. Thần thần bí bí. Hai phòng của các bạn gần nhau. Bình thường có nghe thấy gì bất thường không? Có chứ, không nói gì khác. Chỉ riêng hai bạn cùng phòng của cô ấy bị ám ảnh bởi chó rồi. Đừng nói nhìn thấy chó, nhìn thấy hình chó cũng run rẩy. Nếu thật sự có tiếng chó sủa, hai bạn cùng phòng chắc chắn phải biết. Video đến đây đột ngột kết thúc. Xem đến giờ, bạn vẫn nghĩ đây là án dương gian sao? Đúng là có chút kỳ lạ. Động vật hiếm khi thành ma. Vì phần lớn bẩm sinh đã thiếu sót. Cho dù chết đi, cũng sẽ bản năng bước lên hoàng tuyền. Biết đâu lần này là trường hợp đặc biệt. Có thể, trước đây chưa gặp chuyện tương tự. Tôi cũng không dám khẳng định. Đang nói chuyện thì điện thoại Bùi Niên chợt reo. Có chuyện rồi. Mê mơn, bạn cùng phòng của nạn nhân về dọn đồ. Phát hiện trên tấm ván giường viết đầy chữ chó. Đều là nét chữ của nạn nhân. Lúc chúng tôi đến, hai cô gái đã được đưa đến bệnh viện. Bảo vệ ký túc đứng ở cửa xua đuổi học sinh hiếu kỳ. Còn đứng đây nữa, tôi sẽ báo cáo với đảng viên các người. Hầu hết học sinh bị câu nói này đuổi đi. Chỉ có một cô bé không những không sợ, mà còn nghiêm túc nói chuyện với bảo vệ. Em không phải tò mò đâu. Lần trước cảnh sát nói, em có manh mối, có thể liên hệ với họ bất cứ lúc nào. Là cô gái trong video. Lần trước cậu cảnh sát trẻ không đi cùng các người à? Cậu ấy gần đây có việc công tác rồi. Có lời này, cô bé lại vui vẻ hẳn lên. Em cảm giác có lẽ Phương Châu không nói dối. Ngay trước khi các người đến, em còn nghe thấy tiếng chó sủa. Nhiều người đều nghe thấy. Anh nhìn em. Tôi lắc đầu. Hiện tại vẫn không cảm nhận được gì đặc biệt. Cô bé tiếp tục nói huyên thuyên, đổ hết mọi thông tin mình biết ra. Cửa ký túc mở toang. Chúng em nhìn vào thấy trống trơn. Nhưng đúng là có tiếng chó sủa. Sủa rất lâu mới dừng. Nói đến đây, trên mặt cô bé lộ vẻ thần bí. Có người nói giống hệt tiếng chó sủa lúc Phương Châu hành hạ chó. Giống y chang. Không lẽ thật sự là oan hồn chó bị hại? Nhưng không đúng. Ký túc rất sạch sẽ mà, mọi ngóc ngách đều sạch sẽ. Đây chính là nơi Phương Châu tử vong. Bùi Niên chỉ vào mấy sợi dây thừng treo xuống. Phần giường dưới dây thừng một nửa trên giường, một nửa khác kéo lê dưới đất. Phần ván giường lộ ra viết đầy chữ chó. Nhìn qua thì giống thật, nhưng vẫn không có gì đặc biệt. Không có, tôi giúp Bùi Niên bỏ hết ván giường vào túi trứng vật. Nào ngờ vừa rời đi, bảo vệ đã khóa cửa lại ngay sau đó. Đột nhiên một tiếng chó sủa vang lên từ bên trong. Bảo vệ sợ hãi liên tục lùi lại, mở cửa. Bảo vệ không dám, lăn xuống cầu thang chạy mất. Đợi chúng tôi cuối cùng cũng tìm được chìa khóa, mở cửa ra. Căn phòng đã yên lặng trở lại. Đến tận lúc này, lần đầu tiên tôi nghi ngờ về phán đoán của mình. Chúng ta đến bệnh viện trước xem sao. Bệnh viện gần đây. Lúc chúng tôi đến, hai cô gái đang cầm bát uống từng ngụm nhỏ cái gì đó. Một chàng trai ngồi bên cạnh gọt táo. Bùi Niên khẽ nhắc nhở, đây là bạn trai cũ của nạn nhân. Chàng trai dường như cũng đoán được chúng tôi sẽ đến. Giọng điệu rất bình tĩnh, tôi biết sớm muộn gì các người cũng sẽ tìm tôi. Nhưng cái chết của cô ấy thật sự không liên quan đến tôi. Bùi Niên rút giấy từ trong cặp ra hiệu tôi ghi âm. Không phiền nếu bây giờ chúng tôi bắt đầu chứ? Chàng trai cũng rất thẳng thắn, cứ hỏi, quan hệ giữa anh và nạn nhân. Bạn trai cũ, tôi rất ghét cô ấy. Cô ấy đã giết người thân của tôi. Người thân, chính là con chó đó, ông nội tặng cho tôi. Đã nuôi hơn 10 năm rồi. Không khác gì người thân trong gia đình. Gần đây anh có liên lạc gì với nạn nhân không? Tôi đã chặn cô ấy rồi. Nói đến đây, chàng trai nhíu mày. Mặc dù nói vậy là không tôn trọng người khác, nhưng Phương Châu thật sự rất biến thái. Sợ chúng tôi không tin, chàng trai cho chúng tôi xem một đoạn video. Trong video Phương Châu vẻ mặt hung dữ, bế chó lên dùng răng cắn xé. Nếu muốn báo thù thì cứ việc. Lần trước tôi có thể giết được ngươi, lần này cũng có thể giết ngươi lần nữa. Tôi thực sự rất ghét cô ấy.
Cô ấy chết đi chỉ có thể nói là đáng đời. Có lẽ chính là Vượng Vượng đến báo thù. Và qua lời kể của họ, hình tượng của chú chó càng trở nên rõ nét. Đó là một sinh vật thông minh, hoạt bát và thân thiện. Nhưng tại sao lại đột nhiên chọn cách này để kết thúc cuộc đời mình?